các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và ở video lần trước chị đã giúp đỡ cho bạn mèo sinh con rồi đúng không nè? Và cũng như đã hứa ở video trước đó thì hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Đầu tiên chúng ta sẽ vẽ ra những chú mèo nè, những chú ve nè, cái nệm nè, cái bồn tắm nè, những chai thuốc nè, cái lược trải nè và một vài đồ dùng ở trong phòng cấp cứu nè. Các em có thể bấm dừng video lại và chúng ta sẽ vẽ theo những cái hình mà chị đã vẽ nha. Và bây giờ thì chị đang sử dụng bút lông nè để chúng ta viền lại, giúp cho những nét vẽ của mình được trở nên sắc sảo và đẹp hơn nè. Sau khi đã viền xong rồi, chúng ta sẽ tiến hành tô màu tất cả nhé. Và để có thể sử dụng băng keo hai mặt thì chúng ta sẽ dùng băng keo trong nè. Chúng ta sẽ dán ở mặt trước và mặt sau của tờ giấy này trước khi cắt nha. Như vậy thì chúng ta sử dụng băng keo hai mặt sẽ không bị lắc nè. Bây giờ chị sẽ tiến hành cắt tất cả ra nha. Và các em nhớ là chúng ta sẽ vẽ hai tranh nền hình ngôi nhà và một cái tranh nền sẽ những ô rạch ở bên trong ngôi nhà của mình nha. Hoặc là các em để trắng cũng được nè. Và để cửa mở được thì chúng ta sẽ sử dụng dao rọc giấy nhé. Chúng ta sẽ rọc cái cánh cửa ở ba cạnh nè. Các em có thể nhờ người lớn giúp đỡ cho các em ở bước này nha. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành dán cái phòng cấp cứu theo một cách rất là đơn giản thôi nhé. Và rất là dễ luôn nè.
vậy là chúng ta đã hoàn thành xong rồi nè. Cách làm cực kỳ đơn giản thôi đúng không nè? Và làm như vậy thì chúng ta có thể đem đi chơi ở mọi lúc nè. Và bây giờ các em hãy làm thử nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.